Cô gái 18 tuổi, anh nãi, để leo lên giường của thần núi, quanh qua đền thần. Nửa đêm lén vào đền thần cắm thẻ. Không ngờ thần núi thật sự lật thẻ của anh nãi. Vào đêm tân hôn, trong phòng của anh nãi vang lên những tiếng khiến người ta đỏ mặt. Ngày hôm sau anh nãi đã thay đổi. Anh ông cười nói đó là chuyện tốt vì mồ mả tổ tiên có khói xanh. Nhưng chỉ có tôi biết. Đêm hôm đó, trong phòng ngoài anh nãi ra không có ai. Ngủ sao không ngủ nữa. Im lặng một chút. Bật đèn cho tôi. Nếu có chút động tĩnh, xem tôi không đánh chết cậu. Tôi mơ màng theo sau anh nãi, lén lút đến đền thần núi. Ngày mai là ngày thần núi chọn vợ. Cánh cửa gỗ đỏ bị khóa chặt. Anh nãi mò mẫm một lúc rồi vẫn không được. Bà ấy đẩy tôi vào trước. Anh nãi vào theo sau. Đôi mắt mở đục quét xung quanh. Có vẻ như đang tìm thứ gì đó. Một lúc sau, bà ấy tìm thấy một chiếc dương gỗ đỏ dưới bàn thờ. Bên trong là những thẻ gỗ khắc tên các cô gái tham gia chọn vợ thần núi ngày mai. Anh nãi lấy ra một thẻ gỗ từ trong túi vải. Nếu anh nãi bị trưởng thôn phát hiện thì sẽ không hay. Chú tí, nhỏ tiếng một chút. Kêu to thế này. Chính là vì mẹ cậu không có chí, nên tôi mới phải làm việc lén lút này. Anh nãi ném thẻ gỗ vào dương. Tiện thể lay động một chút. Ánh trăng mờ mịt. Anh nãi vẻ mặt tham lam, thần núi phù hộ. Người nông dân tên là Trương Quế Phân, năm nay đã 78 tuổi. Thân hình nhỏ nhắn. Chỉ sinh một lần. Là con trai. Nhất định sẽ sinh được con khỏe mạnh. Thần núi nhất định phải chọn tôi. Bị thần núi chọn thẻ. Có thai con trai của thần núi. Hầu như là nguyện vọng của tất cả phụ nữ trong làng. Từ những người già cả 7, 80 đến những người trẻ tuổi, mười mấy, đều mong được thần núi bảo vệ, thoát khỏi vùng quê hẻo lánh. Sống cuộc sống xa hoa, đầy đủ. Những cô gái đã bị loại trong các lần trước. Sau khi sinh con cái, đã rời đi xa hàng nghìn dặm. Nghe nói cuộc sống của họ rất bí ẩn và vui vẻ. Thật sự quá ngạc nhiên. Nghe thấy cổng viện bị gõ ầm ầm từ sáng sớm. Tôi mệt mỏi, mắt thâm quầng, đi mở cửa. Ôi, Lý Cẩu, tối qua lại đi trổ mà. Nhìn đôi mắt thâm quầng như gấu trúc kia kìa. Tránh bệnh sao không dậy đi. Sáng sớm mà đã âm ý gì rồi? Không phải tôi nói chị Lý. Sáng sớm có chuyện gì quan trọng mà phải la lên như vậy? Chị không ngủ thì chúng tôi cũng phải ngủ. Có chuyện gì thì nói đi. Hóa ra các chị tối qua lại chạy đến đền thần núi. Cái thẻ đâu rồi? Cái thẻ gì cơ? Nói bậy bạ gì vậy? Tôi không biết. Nói linh tinh gì thế? Ra ngoài đi, đừng giả bộ nữa. Thẻ của bạn bị thần núi lật rồi. Một lát nữa trưởng thôn sẽ đến. Chị Lý, chị nói tôi bị lật thẻ rồi. Không đúng đâu. Thần núi chọn vợ không phải là tối mới làm sao? Vừa mới nói biết hết mọi chuyện mà. Bây giờ chẳng phải đã hé lộ hết rồi sao? Thần núi đã mộng mị nói muốn gặp cô dâu sớm. Vì thế trưởng thôn đã làm từ sáng sớm. Nếu không phải vì thấy chúng ta có quan hệ tốt, chồng tôi về nói với tôi. Tôi vội vàng đến đây báo tin vui với chị. Không ngờ các chị không chào đón tôi như vậy. Biết bị lật thẻ rồi. Hai người già vui mừng biết bao. Họ cười vui vẻ kéo tôi vào trong nhà. Hỏi han chi tiết. Bác Sáu đá tôi một cái. Đứng ngốc ở đó làm gì? Xem trưởng thôn đến đâu rồi? Đúng vậy, bạn thật sự bị lật thẻ rồi. Nhưng mà sao vậy? Nói nhanh đi. Trưởng thôn nói bạn đã lớn tuổi. Không thể để thần núi sinh con. Phải thay bạn đi. Để thần núi chọn lại. Làm sao có thể? Đã được chọn thì sao có thể thay đổi? Sao có thể đổi được? Tôi phải đi tìm trưởng thôn để giải quyết chuyện này. Bà lão 78 tuổi, để trả nợ cho thần miếu, đã lén vào miếu thần nửa đêm, bỏ thẻ vào. Không ngờ thần núi thật sự đã lật thẻ của bà lão. Kết quả trưởng thôn lại muốn thay bà lão. Bây giờ bà lão lo lắng rồi. Cứ để tôi nói xong đã. Thần sứ chẳng phải là con quạ sao? Thần núi chọn đều do nó làm thay. Trưởng thôn sợ nó lật một cách tùy tiện. Không phải là ý của thần núi. Vì thế trưởng thôn đã chọn thẻ của bà ra và bảo thần sứ chọn lại. Bạn đoán xem sao? Thần sứ không chọn nữa. Trưởng thôn lại bỏ thẻ của bà vào. Lại chọn bà. Không biết bà có phúc gì mà lại như vậy.
Không những lén vào được mà, còn được thần núi chọn. Bà lão, vui mừng đến mức hoàn toàn không nghe thấy sự chua chát trong lời nói của chị Lý. Lúc này tôi chạy về. Bà ơi, trưởng thôn đến rồi. Hai người già lập tức đứng dậy từ trên giường, vội vàng ra đón. Trưởng thôn không biểu lộ cảm xúc gì. Thấy ông lão, bà lão cũng chẳng có gì vui vẻ. Trưởng thôn đến rồi, vào ngồi đi, Lý Cầu. Còn không mau đi đi. Khi trưởng thôn vừa vào cửa, liền thấy chị Lý ngồi trên giường. Có vẻ tôi không còn đủ sức làm trưởng thôn nữa rồi. Tới đây còn không nhanh bằng chị Lý. Không đâu, chị Lý chỉ đến đưa chút đồ thôi. Chị nói có đúng không? Chị Lý, nhưng tôi còn phải về cho lũ lợn con bú sữa đây, đi trước. Nếu có xe cũ hôm nay, nhớ mang hạt dưa. Ban đầu giá xe cũ, hạt dưa là phải có. Nhanh chóng vào phần bình luận xem đi. Các bạn có biết hậu quả của việc đặt thẻ lung tung không? Nếu làm phật lòng thần, các bạn có gánh chịu nổi hậu của này không? Thần núi không phải cũng không giận sao? Con lật thẻ của tôi mà. Những gì các bạn cần biết, tôi đã nói hết rồi. Chuẩn bị chuyện cưới hỏi đi. Lý lão nhị từ hôm nay, hai người phải ngủ riêng. Đừng có nghĩ gì không tốt, hiểu chưa? Ông lão cười không thấy mặt, liên tục gật đầu đồng ý. Ngày trước khi cưới, trưởng thôn đến xác nhận với hai người già. Sau khi thống nhất các thủ tục, bác ra ngăn trưởng thôn đứng dậy rời đi. Trưởng thôn, còn một việc nữa. Như ngài biết đấy, con trai không ra gì của nhà chúng tôi dậy sớm. Trong nhà chẳng có trụ cột gì. Tôi đã nói rồi, nếu có con của thần núi, chắc chắn sẽ không thiếu thốn. Chỉ cần các bạn sống tốt, sẽ có lợi lộc không thiếu đâu. Chỉ cần sinh được, phúc khí sẽ đến, đợi các bạn an hưởng. Trưởng thôn nhìn bà lão với ánh mắt trìu mến, nhìn vào bụng bà lão một vòng. Không lâu sau khi trưởng thôn về, tiếng ồn ào vang lên trong cửa hàng. Nhiều người mang cành lúa, dầu, muối, gà, vịt, cá, thịt đã đi ngày cưới. Chúng đánh vang trời, pháo nổ liên tục. Bà lão mặc áo cưới đỏ, chịu đựng bao năm tháng, gương mặt đã sạm đi nhưng lại được trang điểm sáng lên. Hai má được tô đỏ tươi, môi cũng được tô đỏ. Ai nói người già sẽ trở nên xấu xí? Các bạn nhìn tôi đây, chẳng phải rất xinh sao? Chắc chắn làm thần núi mê mẩn. Nói thật, người đẹp từ trong ra ngoài chẳng giống chúng ta. Hằng ngày chỉ biết ra đồng làm việc, hoặc cho lợn, gà ăn. Cực khổ quá, thần núi chắc chắn chúng ta rồi. Nàng quý phi sau này phát đạt, chắc chắn giúp đỡ nhà họ Vương. Hiện giờ tôi là vợ của thần núi. Có yêu cầu gì cứ nói đi. Ngày hôm ấy mọi người đều bận rộn đến nỗi không thể ngừng. Mặt trăng đã lên cao. Bà lão ngồi một mình trong căn phòng trang trí rực rỡ cho đám cưới. Ngọn nến đỏ lung lay. Bà lão nghe thấy tiếng động xung quanh. Do dự không biết có nên mở vải che mặt ra không, nhưng nhớ lại lời dặn dò của trưởng thôn, bà lão lại ngừng tay. Nếu không, tất cả những ngọn nến trong phòng sẽ bị thổi tắt. Ngay lập tức sẽ tối đen như mực. Cuối cùng, hai cậu bé